Chào các bạn, sau khi mà chúng ta đã hoàn thành xong bản thiết kế cho cái banner của chúng ta, thì trong bài tập cuối cùng này mình hướng dẫn các bạn cách upload file để tối ưu hóa nó khi đưa lên trên một cái website. Việc đưa một hình ảnh lên trên website thì đòi hỏi bao giờ cũng sẽ hình ảnh đó nó phải tương đối là nhẹ để có thể truyền tải được trên website cho nhanh. Và phần thứ hai nữa là nó phải giữ được cái màu sắc một cách trung thực nhất. Khi mà các bạn muốn chuyển cái banner này sang một cái phần thiết kế khác, đó là tạo các hiệu ứng animation trên Flash hay là trên After Effects, thì bạn giữ nguyên file Photoshop và chúng ta sẽ chuyển nó sang các phần mềm kia. Ở đây thì mình chỉ hướng dẫn các bạn tình huống là ta sẽ xuất nó thành file ảnh trước khi mà ta upload nó lên trên web để làm thành banner quảng cáo. Và cách là các bạn vào trong menu file, ta chọn một cái lệnh trong menu export và tìm đến một cái lệnh là save for web. Đối với những bạn nào dùng phiên bản thấp hơn phiên bản CC thì lệnh save for web and device nó sẽ xuất hiện ngay dưới cái lệnh save as của chúng ta. Bây giờ mình kích đến mở nó đã. Khi mà xuất file ra thành một cái bộ ảnh thì các bạn cần phải chú ý cho mình đó là chúng ta lựa chọn các cái định dạng để pin hình ảnh ở đây. Thì phiên bản này cho phép các bạn có rất nhiều các cái lựa chọn. Ở trên đó chúng ta có thể lựa chọn một lệnh là GIF. Ưu điểm của GIF thì nó sẽ cho phép xuất được những cái ảnh đậm. Tuy nhiên là MIP thì chất lượng hình ảnh rất là kém. Các bạn có thể sử dụng ảnh JPEG thì ảnh JPEG cho chất lượng hình ảnh rất là tốt. Tuy nhiên nếu trong một số tình huống mà bạn muốn có một bộ ảnh có nền trong suốt trên quần thì JPEG không thể đáp ứng được điều này. Thông thường thì chúng ta sẽ sử dụng ảnh PNG. Vì PNG thì cho chất lượng ảnh rất là tốt, đồng thời nó có thể hiển thị được cái nền trên quần cho chúng ta. Và trong trường hợp này thì chúng ta sẽ phải cân đối giữa JPEG và PNG để có được cái đối tượng hình ảnh tối ưu hơn. Về chất lượng thì PNG 24 đương nhiên là sẽ tốt hơn JPEG. Thì nghĩa là bạn nhìn thấy đây là ta chỉ cần một cái chất lượng nó tốt vừa đủ. Mà người nhìn không phát hiện ra là bộ ảnh nó xấu, nhưng mà cái dung lượng file ảnh nó phải là nhẹ nhất có thể. Thế là bạn nhìn về phía góc dưới bên trái màn hình của cái bản Save for Web này. Bạn sẽ thấy là nó đang báo cho chúng ta biết là bộ ảnh này sau khi xuất ra sẽ có giá trị là 176,2 KB. Khi mà chúng ta lựa chọn sang định dạng là PNG 24 thì bạn nhìn thấy là dung lượng file nó lên tới 985 KB. Như vậy là nó lớn hơn bộ ảnh JPEG rất là nhiều. Vì thế là trong tình huống này, mình sẽ lựa chọn bộ ảnh là JPEG để tối ưu hóa nó. Như vậy là sau khi bạn chọn sang JPEG xong thì phía bên dưới bạn còn nhìn thấy nó có một loạt những cái tính năng để cho phép bạn có thể nén cái file ảnh của các bạn lại để đạt được cái mức độ dung lượng tốt nhất. Thế ở đây mình chỉ nén nó xuống nhỏ hơn 60 QT, bạn thấy file ảnh chúng ta còn 82 KB. Bạn tiếp tục nén nó bằng cái con bước không gian màu thành sRGB. Thế nhưng mà bức ảnh mà lúc mình làm lại ban đầu mình đã để không gian màu là sRGB là một không gian màu mà nó giới hạn số lớp màu nhỏ đi, cái là ít đi. Để cho bộ ảnh nó nhẹ hơn rồi, chứ là khi bạn chọn cái này thì nó không giải quyết thêm được một chút dung lượng nào cả. Sau đó là các bạn ấn save để lưu lại và tìm đến cái vị trí mà các bạn cần lưu bộ ảnh. Sau đó chúng ta ấn save một lần nữa thì bộ ảnh sẽ được lưu lại. Trường hợp này mình đã lưu sẵn một bộ ảnh ở đó rồi. Tuy nhiên là trong trường hợp này thì ở việc tối ưu hóa hình ảnh thông thường đối với Photoshop thì nó sẽ không đạt được cái hiệu quả cao nhất. Để giải quyết tình huống này thì mình muốn giới thiệu với các bạn thêm một cái công cụ phía bên ngoài nữa. Các bạn truy cập vào website và đưa vào đường link là PNG là png.com, bạn sẽ thấy nó mở ra một giao diện website như thế này. Sau đó chúng ta chỉ việc tìm cái file hình ảnh mà chúng ta có. Các bạn chú ý là mình đang có một cái file hình ảnh là 986 KB. Bây giờ mình có thể kéo thẳng nó lên website đó. Sự trình thực hiện thao tác là upload cái bộ ảnh của bạn lên và sau đó là nó sẽ nén cái file của các bạn lại. Khi nó nén xong thì các bạn chỉ việc download trở về máy của chúng ta là chúng ta có bộ ảnh đã được tối ưu hóa với phần dung lượng rất là thấp. Mà cái chất lượng hình ảnh thì được bảo quản rất là tốt, thì đây là cái công cụ rất là tuyệt vời. Đôi khi mà các bạn nén bằng cái lệnh save for web trong Photoshop ta không thể đạt được cái chất lượng hình ảnh tốt như cái trang png.com này họ làm. Như vậy là các bạn nhìn thấy là sau khi upload xong một cái file ảnh là có dung lượng là 1 MB thì chương trình đã nén lại cho chúng ta còn vào 280 KB. Cái tốc độ nén nó đạt đến 72%. Vậy là sau khi chúng ta hoàn chỉnh cái file xong thì cái công đoạn mà xuất file hình ảnh cũng là một công đoạn cần thiết cho cái tập pin của bạn nó nhẹ hơn khi chạy trên web. Vậy là trong trường hợp này chúng ta vừa cùng nhau tìm hiểu về thiết kế một cái banner trên phần mềm Photoshop. Hy vọng là với những cái phần chia sẻ của mình thì các bạn phần nào hình dung đã được cái công việc mà chúng ta sẽ xử lý bằng phần mềm Photoshop trên những bản thiết kế. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và chúng ta cùng lại gặp lại nhau ở các trường hợp kế tiếp.